refugees, and their success became a uniquely American story. And here to talk about that is my friend Paula. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin tóm tắt lại lời phát biểu của bà Phó Chủ tịch của Đảng Dân Chủ. Ngày hôm nay chúng ta tập hợp ở nơi đây, một nơi rất là ý nghĩa cho không chỉ riêng cho cộng đồng Việt Nam mà cho toàn Hoa Kỳ, cho người Mỹ. Chúng ta đang đứng đằng trước cái tượng đài hai người anh hùng, một người Mỹ và một người Việt Nam Cộng Hòa, biểu dương cho cái sự sát cánh của người Mỹ với người Việt Nam Cộng Hòa. Chúng ta thấy nhiều hình ảnh này trong các phim và trong các tài liệu và trong các sách vở lịch sử. Nhưng ngày hôm nay chúng ta thấy trong số dân cử vừa có người Việt Nam, vừa có người Mỹ gốc Việt, vừa có người Mỹ. Và ngày hôm nay là rất là ý nghĩa là chúng ta đến để tưởng niệm sự mất ngã trong ngày 30 tháng 4. Và chúng ta đến chung với nhau không phân biệt đảng phái, và đến chung với nhau trong sự đoàn kết để chúng ta tiếp tục sát cánh để tranh đấu cho tự do và dân chủ, không riêng gì cho Việt Nam mà cho toàn quốc. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, chúng ta biết là có nhiều sự mất mát, và chúng ta thấy sự tị nạn bao nhiêu hàng trăm ngàn người Việt Nam, và nhiều người đó đã đến đất nước Hoa Kỳ. Và ngày hôm nay chúng ta đến chung với nhau để tưởng niệm những sự mất mát đó. Và ngoài ra cái sự thành công của những người Việt Nam mà qua và đến đất Mỹ, và ngày hôm nay sự hiện diện của những người tị nạn đó trong hàng ngũ dân cử cũng như trong các lĩnh vực khác nhau trong xã hội Mỹ là một cái hình ảnh đẹp cho Hoa Kỳ.
fall of Saigon and the beginning of the journey of millions of Vietnamese refugees fleeing Vietnam. As we gather today, we honor the servicemen of the United States to defend freedom in Vietnam. We also honor the contribution and the sacrifices of the Vietnamese refugees and appreciate the contribution of Vietnamese Americans to our community and to our nation. At the same time, we recognize the continued struggle of many Vietnamese Americans who continue to live with the wounds of war and trauma from that war. I remain committed to working hard to support this community. Next week, I will be introducing in the House of Representatives a resolution in commemoration of the fall of Saigon and the 47th anniversary of Black April to recognize this important of Saigon, April 30th, 1975. Black April is very personal. It's traumatic. Every Vietnamese American had a story of loss, pain, bravery, and love. I, myself, also have one. My father was a hero in many ways. He was born in 1942 in northern Vietnam. In 1954, under Geneva Agreement, he and my grandma took refuge from North Vietnamese communists and moved to the south of Vietnam. He joined the South Vietnamese National Military Academy and chose South Vietnam Marine Corps as his second family. For almost 15 years in the military, my dad always fought the war in the name of country, honor, responsibility, and in the cause of democracy and freedom. After 1975, April 30th, 1975, he was sent to what called re-education camp, nothing but a prison without knowing what will happen or when he will ever see his family again. I was born the same year, but after he went to prison. My dad and I never see each other until he was released 8 years later. I met my dad for the first time when I was 8. In the first 8 years of my life, I only know his name. Fought in Vietnam and the Vietnamese who sacrificed to come here to make our community so much more enriched culturally, economically, academically. Thank you. Thank you. As you'll note, the statue behind me, there's two soldiers, Vietnamese soldier and American soldier. You'll also note there's no indication as whether they're Democrats or Republicans. All of us have a responsibility to make sure the lessons that we learn, the lessons of the sacrifice of the Vietnamese American people, those who fought and those who came here to the United States under some very difficult circumstances, are remembered. Remembered for the Vietnamese community, but more importantly, even remembered for all of us, all of our children, to know and understand that sacrifice. And that's why we, Senator Min, Senator Newman, and myself have introduced a resolution in the Senate to make sure that each year we commemorate Black April. So on behalf of the California State Senate, thank you all. Thank you, Democratic Party of Orange County, for recognizing this very important moment. Thank you. What freedom costs and with whom we fought for it. And secondly, our ability to make space, in this case the refugees, but more generally for refugees from all over the world. And third, for all the wonderful contributions made by those new arrivals. And so on my staff, I'm lucky to have a young man on my staff who actually truly represents that story of the Vietnamese community. So Scott Doe, if you could raise your hand. Scott's father came from Vietnam, his grandfather, his mother's side came from Vietnam. They had many of the same experiences that you heard today. And Scott is a proud graduate of Cal State Fullerton
and has entered into a first chapter of a promising career in public service. That is the American dream. For that, I'm grateful, and thank you for having me here today. Horrible consequences when we lose that fight against tyranny and communism. We're seeing it right now in Ukraine. We saw it in Black April when the United States withdrew from Vietnam. And so I want to take a moment to just acknowledge the sacrifices of the American service members and the Vietnamese soldiers from the Republic of Vietnam who lost their lives in the ultimate sacrifice for freedom. Because as we're seeing right now, that fight is worth fighting, and that sacrifice is worth making. And so I know that the Vietnamese American community here and across the United States knows that lesson better than anyone, that we have to keep fighting, that these values are worth fighting for. So thank you so much for putting this on today. Thank you for all your contributions to our community. Giành lại độc lập, chủ quyền đất nước, đem về nhân quyền, tự do dân tộc, cẩn cáo cộng đồng người Việt quốc gia năm ta đi nị mưa. Hồi chốt phố phục quốc công nhị ba Liên quân chú ý nghiêm. Chào tay, chào. Toàn quốc quân kỳ vào vị trí hành lễ. Một, hai, ba, bốn. Em kêu mấy người nó tránh ra. 3, 4. Một chút nha. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ngang dọc, ngang dọc. 1, 2, 3, 4. Đứng lại. Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Phật Tổ Phật Thầy. Nay chúng con cộng đồng người tị nạn tại miền Nam California xin thành tâm cầu nguyện cho vong linh tất cả những người Việt, những nạn nhân của ngày 30 tháng 4 đi tìm tự do và đã tử nạn trong rừng sâu biển cả. Chúng con cũng xin cầu nguyện cho tất cả những người còn ở lại trên đất nước Việt Nam sau 30 tháng 4 đã bị tù đày và bỏ mình trong những trại tù cộng sản. Chúng con cũng nhân dịp cầu nguyện ơn trên chư Phật mười phương hỗ trì cho nạn dịch Covid sớm trải qua, và đặc biệt trước hiện tình của Ukraine, cùng chung số phận với dân tộc của chúng con, bao nhiêu người đã tan nhà nát cửa. Vô Cực Thiên Tôn. Nam mô chư Phật, chư Tiên, chư Thánh, chư Thần. Hôm nay là ngày 30 tháng 4 năm 2022. Chúng con đã có mặt tại Tổng đài Thủy Nhân, thành phố Westminster. Chúng con xin được hiệp tâm cùng tất cả chư tôn giáo Phật, các tôn giáo và tất cả quý đồng hương có mặt ngày hôm nay. Xin dâng lời cầu nguyện lên Đức Chí Tôn, Đức Thượng Đế toàn năng, Đức Phật Mẫu, bà mẹ trong nhân loại, cùng các đấng thiên liêng, chư Phật, chư Tiên, chư Thánh, chư Thần. Xin Đức Ngài từ bi cứu độ cho những vong linh của những người không ai đi tìm đường
tìm tự do trên đường vượt biển, trên đường bộ đã bỏ mình, sớm được siêu thăng tới cõi tịnh độ. Và chúng con cũng xin cầu nguyện cho tất cả những vong linh hiện diện trong khu THANH-V chưa được siêu thoát sẽ được siêu thoát. Và chúng con cũng xin cầu nguyện cho tất cả những người, những chiến sĩ không ai vì tự do mà phải bỏ mình hy sinh trong suốt một cái thời gian gần mấy tháng nay của cuộc chiến tranh Ukraine sớm được siêu thoát. Và chúng con cũng xin cầu nguyện cho tất cả đều thuộc về Ngài. Chúng con tạ ơn Ngài vô cùng vì Ngài đã biệt riêng dân tộc Việt Nam chúng con trở nên một dân tộc sống trên thế gian này. Chúa ơi, vì họa cộng sản mà chúng con phải lìa quê hương của chúng con, cái đường đi của chúng con từ bộ nhân đến thuyền nhân, bao nhiêu người đã nằm xuống, bao nhiêu người đã chết một cách oan uổng, nhưng tạ ơn Ngài đã cho chúng con có mặt ở tại đây, được sự bảo vệ của Ngài để chúng con sống còn. Chúng nhớ đến những người thân của chúng con, những người đã hy sinh để cho chúng con có được sự sống ở trên đất nước Hoa Kỳ này, cũng như tất cả các nơi trên thế giới có sự tự do. Một lần nữa con giao phó dân tộc chúng con trong sự thương yêu của Ngài. Xin Ngài thứ tha tội lỗi của dân tộc chúng con. Cho linh hồn các thuyền nhân được đến chốn nghỉ ngơi, hằng xem thấy mặt Đức Chúa Trời sáng láng vui vẻ vô cùng. Amen. Nhân danh Cha, Con và Thánh. Cơ quan truyền thông, báo chí, quý dân cử và quý cộng đoàn và hội đoàn, đoàn thể cũng như tất cả quý đồng hương đã đến đây ngày hôm nay để chúng ta cùng nhau cầu nguyện và tưởng niệm đến chư hương linh, hương hồn của chư thuyền nhân, mọi nhân đã tử nạn trên đường vượt biển và cũng như chúng ta xin hãy nhất tâm và chúng con và chúng tôi xin một lần nữa xin quý vị nhận tình tha thứ vì tất cả các cơn bệnh Covid nên chúng ta chỉ tổ chức trong vấn đề tâm linh. Xin quý